dòng sông này đã chảy giữa lòng tôi, như con sông nôn nao thương về quê hoài. Lâu qua không về nên ngoài buồn ngoài lầy, nặng gánh gia đình nên bỏ ngoài phải không con? Tội cho con lắm ngoại ơi, con nào dám đâu nghĩ dày. Mẹ sinh con ra là con gái nên tánh nết tầm ngầm, nhưng tôi nào ngoại con quẳng thương đồng. Ai nói cháu ngoại thì xa, cháu nội thì gần, chứ con thì vẫn một lòng thương ngoài. Dẫu nhà nghèo xiêu quẹo ở ven sông, bờ kinh thành lợi mùa ngày gió lướt tân, đường về với ngoài sang đi chiều tới. Công việc bên chồng con phải đảm đương, nên lâu về thăm để ngoại buồn ngoại nhớ. Trời giờ có nhảy quá. Ngoại ơi, con là đứa cháu mồ côi mà ngoại nuôi con khôn lớn. Từ buổi lên năm lên bảy tuổi đầu, ngoại từng kể cho con nghe tặng đánh càng mương tám, ba con đã qua đời. Khi hay tin mẹ chạy vừa ra tận đánh, bảy tục thân lồng lộn tên đầu giết chết mẹ con. Trời ơi, trong một giờ mà đau thương tầm phụ lấy đau thương, ngoài xe gốc quải khô chỉ lên đầu con hai hoành tăng tăng. Từ đó người tráng mồ côi của ngoại con nhớ trong lòng không dễ gì quên. Con lớn khôn ngoài vẫn vợ gả chồng, lễ vu quy ngoài mừng ra nước mắt. Đó là thành lời đưa dâu về bên lức. Con thẫn thờ nhìn ngoài đứng nhìn theo. Ngoài tiễn con ra bến đò theo chồng xây hạnh phúc, bỏ ngoài một thân đứng góc cho con bồ. Giờ
cây mà ba tháng nửa năm con chưa về thăm ngoại một lần. Thương là thương ngoại, tuổi già lắm cầm, nhân thân cò lặn lội ruộng đồng phía. Lúc ra cầu ao là hổ bơm sâu, khi qua ruộng bờ nương dứt nôi. Thương trao cho chồng tay bằng chưa ngày cũng rơi, là ngoại muốn cho con đỡ nhớ quê nhà. Ngoại ơi, dòng sông này gắn bó cả đời con, bởi bóng mùa êm sâu dáng hình của ngoài, bởi niềm đất khiêu tung quê hương thành lợi. Hơn 30 năm rồi giữ nhân nghĩa sáng lòng tin, cũng như thấy đơn ngoài già bắt cá hai rau, lòng thành bạch toàn đời không thay đổi. Con chợt nhớ câu thị nhân vô sự, địa sanh thảo là thảo vô cần. Mai đây rồi ngoại già tâm tuổi, để lại trong con một nỗi nhớ tên đời. Ngoài già ở túp liều tanh, lâu chưa thăm viếng chưa dành già con. Nay về thăm ngoại gian sông, rung rung gây tốt ngoại ôm con ngậm ngùi. Bài cái nhịp.